Alo Trà Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món chè trôi nước mà mình tin chắc rằng các bạn làm theo ăn rất là ngon luôn. Viên chè thì mềm dẻo, thơm phức, béo nước cốt dừa nữa. 3 ngày chè ăn vẫn ngon luôn á. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện chè ngon này nhé. Đầu tiên thì mình dùng 200g đậu xanh ngâm mềm ha. Rồi các bạn dao rửa sạch, mình cho vào đây 600ml nước để nấu đậu này. Bắt lên trên bếp. Khi mà đậu sôi thì các bạn hạ lửa, mình hớt bọt. Để lửa thiệt là nhỏ một chút xíu là đậu nó sẽ cạn nước vậy nè. Vậy là được rồi đó. Mình chuẩn bị tiếp ở đây là 100ml nước cốt dừa đặc. Bên đây là 2 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối. Này là mình dùng 2 củ hành tím mình băm nhỏ ra ha. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu phi thơm phần hành tím mình đã băm nè. Mình đã làm cái phần nhân này ăn rất là ngon luôn á. Khi mà hành thơm rồi các bạn sẽ cho hết cái phần đậu xanh đã nấu chín vô. Đậu xanh này nếu mà không có thời gian mình nấu trước rồi cái mình để vào ngăn mát tủ lạnh một đêm đậu nó sẽ khô ra. Rồi mình cho nước cốt dừa và phần đường vô luôn. Dặn thêm muối nè để cho nhân nó đậm đà. Cái phần đường này mình chỉ cho ít thôi ha, không có cần phải nhiều, tại vì mình nấu chung với cái nước đường chè là nó ngọt rồi. Sên chút xíu để cho cái phần nhân của mình nó khô ráo lại, đường và nước cốt dừa nó rút hết vô trong đậu xanh. Vậy là được rồi đó. Bây giờ mình tắt bếp để qua bên. Ở đây là mình có 2 củ khoai tây nhỏ, hấp cho nó chín mềm. Các bạn sẽ tán nó ra. Cái phần bột mình cho khoai tây, bột mềm dẻo mà mình để ăn qua ngày nó không có khô. Mình dùng ở đây là 500g bột nếp ha. Các bạn dùng loại nào cũng được. Sẽ dùng hết 500g này cùng với 2 củ khoai tây là khoảng 250g. Rồi các bạn sẽ cho hết cái phần khoai tây đã nghiền mịn vô đây. Nếu mà không dùng khoai tây thì các bạn dùng cái khoai lang cũng được ha. Mình trộn sơ cái khoai tây của mình nó đang nóng mình trộn để giúp cho bột nó kết dính, nó sẽ đều với phần khoai. Rồi mình chuẩn bị nước nóng nha để pha bột. Nước ở đây là vừa sôi, các bạn rót ra rồi cái mình dùng khoảng 300ml ha. Cái lượng nước thì các bạn không có chính xác, mình cho vô từ từ thôi. Mình cứ cho vô xong rồi cái mình trộn. Bột nếp nó sẽ không có bị chảy, còn nếu các bạn dùng nước nguội là bột nó sẽ bị chảy. Đây là nước cốt dừa nè. Mình thêm vào trong bột khoảng chừng 3 muỗng canh, giúp cho cái viên chè của mình nó béo và nó cũng tăng thêm cái độ mềm dẻo cho chè đó. Trộn đều lên xong, bây giờ các bạn sẽ nhồi. Phần bột nó vẫn còn ấm tay, bóp cho chặt vô để cho nó kết dính và nó mịn hơn. Cứ nhồi đều để cho khối bột của mình nó dẻo mịn và nó tụ thành khối, không có còn thấy bột khô. Rồi bây giờ mình sẽ đi thắng nước cốt dừa ha. Mình cho vào đây chén nước cốt dừa nè. Thêm vào trong đầy khoảng muỗng canh đường, chút xíu muối, 1 muỗng canh bột năng. Rồi trộn đều lên cho hỗn hợp bột của mình nó tan mịn ra. Rồi bây giờ bắt cái nước cốt dừa lên mình thắng trước. Nước cốt dừa thì các bạn cứ để lửa nhỏ từ từ thôi, cái mình nấu mình khuấy vậy nè. Cái phần bột nó chín thì nước cốt nó sẽ đặc lại, và nước cốt càng béo thì mình thấy cái độ trắng đục nó càng nhiều nha, nó không có bị trong nhân cũng nguội rồi. Bây giờ các bạn sẽ đi dắt nhân ha. Mỗi một viên thì mình dùng khoảng 1 muỗng cà phê thôi. Các bạn đừng có cho nhiều quá, tại vì cái viên chè của mình nó cũng nhỏ. Dắt xong thì để qua một bên, dắt cho nó tròn thì cái viên nhân nó đẹp. Nhồi sơ cái phần bột lại, nãy giờ mình để yên khoảng 10 phút rồi đó. Các bạn sẽ bắt nhân. Mình sẽ lấy bột ha, mỗi một cái viên vậy là khoảng gấp đôi cái viên nhân vậy đó. Đè dẹp ra rồi cái cho cái viên nhân vô, mình túm nó lại. Bột của mình nó sẽ không có bị chảy đâu, vo tròn lại. Để qua một bên thì nhớ phủ chút xíu bột nếp. Cứ làm lần lượt cho đến hết ha. Cái phần bột còn dư lại thì mình sẽ vo những cái viên ỉ nhỏ cho nó tròn tròn vậy nè. Các bạn để xuống thì là mình làm tổng cộng được 32 cái viên chè giống vậy. Trước khi đem luộc thì các bạn vo sơ lại. Mình làm xong rồi nè,
bắt cái nồi nước sôi để mình sẽ đem những cái viên chè đi luộc. Và trước khi luộc chè thì mình nấu cái nước đường trước ha. Mình có đây 300g đường, thêm 2 cọng lá dứa cho nó thơm, một nhánh gừng sắc sợi ra để một chút mình nấu nước đường, kết hợp thêm là muối ha. Rồi cho hết cái chén đường vô. Đường á, mà các bạn muốn cho cái nước đường của mình nó trong á, thì mình chỉ cho vô chút xíu nước thôi. Rồi á, cái mình đảo đều trên lửa nhỏ cho đường nó tan ra. Mình xên đường trước vậy á, là nước đường của mình nó trong veo luôn á, và nó không có bị lên bọt nữa. Cho đường nó tan ra xong thì mình sẽ cho vào đây khoảng 700ml nước, nấu cho nó sôi lên. Rồi các bạn cho lá dứa vô luôn, gừng nữa nè, cái phần muối mình cũng cho vô luôn ha. Cho hết tất cả vô. Rồi để yên vậy mình nấu cho nó sôi lên. Quay qua bên đây á, thì mình cũng bắt một cái chảo nước sôi rồi nè. Các bạn sẽ thả những cái viên bột vô. Trước khi thả thì nhớ vo tròn. Khi mà nó sôi lăn tăn lên á, các bạn hãy đẩy nha. Mình đẩy vậy cho nó tròn lại. Cái phần bột này mình để đây một chút nữa mình sẽ luộc tiếp cái lần thứ hai. Quay qua cái nồi nước đường thì nó cũng sôi rồi nè. Khi mà các bạn thấy cái viên chè nó sôi, nó nổi lên trên mặt đó là nó chín nha. Mình luộc khoảng 5 đến 7 phút là nó chín nè. Vớt qua mình cho thẳng vô trong nước đường luôn, không có ngâm nước lại ha. Ngâm nước lại á, là viên chè của mình nó không ngon đâu. Cứ cho hết vô. Cái nước đường này á, thì khi mà cho chè vô á, cho nó sôi bùng lên là các bạn tắt bếp luôn. Mình không có cần phải nấu nước đường nữa. Mình không có cần phải nấu tiếp nước đường nữa ha. Chè mình đã nấu xong. Còn nóng nè ha, các bạn thấy cái nước đường của mình nó trong nè. Cái viên chè thì nó tròn trịa và nó bóng nữa. Nhìn rất là hấp dẫn luôn, không hề bị lềnh nước. Mà cái viên chè nó cũng đều nữa, nó không có bị lên bọt luôn á. Thơm phức cái mùi gừng nè, kết hợp thêm lá dứa nữa. Sẽ múc ra. Chè này á, thì các bạn nấu để cúng rằm nè, hoặc là mình nấu ăn trong gia đình, thôi nôi đầy tháng, hoặc là mình nấu bán cũng ngon luôn ha. Đây chính là cái bí quyết cũng như là cái công thức chung. Thường á, ngày xưa á, là nhà mình nấu bán nè, rồi nấu mà cúng rằm á, là mỗi một lần là nấu rất là nhiều luôn. Một cái đợt rằm tháng 7, rằm tháng Giêng cũng như là rằm tháng 10 á, thì nấu nhiều lắm. Viên chè của mình nó dẻo mềm thơm phức à. Nếu mà nấu nhiều á, nấu trong ngày đâu có kịp, cho nên á, các bạn làm xong mình vo viên, mình luộc trước rồi cái thả vào nước đường. Sáng lại á, các bạn chỉ cần nấu nước đường cho nó sôi lại là mình bán được nha. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với cái cách nấu chè trôi nước mềm dẻo thơm phức này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.